Đã từ ngàn xưa một truyền thuyết linh thiêng đã được khắc tạc vào sử sách Trung Hoa. Thác Vũ Môn sừng sững thách thức vạn vật, cá nào đủ can trường vượt qua hiểm nguy sẽ được thần linh ban phép hóa thân thành rồng, biểu tượng tối thượng của quyền năng và vinh hiển. Câu chuyện ấy như một lời tiên tri, gieo vào lòng người Á Đông niềm tin mãnh liệt vào sự nỗ lực và thành công, trở thành hình ảnh bất diệt trong thơ ca và ngụ ngôn, đại diện cho công danh tri thức và trí tiến thủ của con người. Vượt qua ngàn dặm trùng dương, truyền thuyết ấy tìm thấy mảnh đất thiêng của riêng mình tại Việt Nam. Dưới bàn tay tài hoa của người Việt, câu chuyện ấy gắn liền với những phong tục cổ xưa. Cá chép là sứ giả linh thiêng, cưỡi gió đạp mây đưa ông Công, ông Táo về chầu trời trong đêm 23 tháng Chạp. Dân gian tin rằng khi thiên thời, địa lợi, nhân hòa hội tụ, những chú cá chép sẽ vượt qua mọi giới hạn hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng. Đây là nét riêng độc đáo, là dấu ấn của văn hóa Việt, là món ăn tinh thần không thể thiếu trong tâm hồn mỗi người dân đất Việt. Một đêm trăng rằm, khúc sông rộng bỗng trở nên nhộn nhịp khác thường. Muôn loài cá tụ tập về đây cùng bàn chuyện về Vũ Môn, nơi mà huyền thoại và thử thách đan xen. Trong đám đông, cá chấm với thân hình vạm vỡ vảy lấp lánh như thép, luôn miệng khoe khoang sức mạnh. Đã phô diễn những cú quẫy đuôi dũng mãnh, tạo nên những đợt sóng vỗ bờ thu hút mọi ánh nhìn ngưỡng mộ. Bên cạnh là cá mè với cái đầu to đôi mắt tinh anh, lại thích thể hiện sự lanh lợi. Chàng ta lúc nào cũng đưa ra những chiến thuật, những lời khuyên chỉ đạo để làm sao vượt qua thác dữ, dù chưa từng một lần đặt chân tới Vũ Môn. Tiếp theo là chú cá trôi, vẫn hồn nhiên vui nhộn bơi lượn thành từng vòng tròn, thỉnh thoảng lại châm chọc vài ba câu hài hước khiến không khí trở nên bớt căng thẳng. Giữa những cái tên kiêu hãnh ấy, có một chú cá lặng lẽ đứng yên là cá chép vàng. Chú bé nhỏ, thân hình yếu ớt, những chiếc vảy vàng cũng chẳng lấp lánh như vảy cá chấm. Chú cứ đứng yên lắng nghe lọt thỏm giữa những người bạn oai vệ. Bỗng một giọng cười cợt vang lên, cá chấm cất lời mỉa mai: với cái thân yếu xìu đó, chép mà mơ thành rồng Á, to mà khỏi bị dòng nước cuốn đi thì đã may mắn lắm rồi. Những nụ cười chế giễu đó như một nhát dao cứa vào lòng cá chép. Chú im lặng không đáp lời, ánh mắt vàng đục giờ đây đượm một nỗi buồn sâu thẳm, nhưng ẩn sâu trong đó một đốm lửa của sự quyết tâm đã bắt đầu nhen nhóm bùng lên mạnh mẽ. Mặt trời lên cao, rọi những tia nắng vàng óng xuống dòng sông, báo hiệu thời điểm thử thách đã tới. Không một lời hẹn trước, cả nhóm cá cùng đồng loạt phóng mình về phía Vũ Môn. Cá chấm với sức mạnh và sự tự tin tột độ tung người nhảy vút lên cao. Thân hình vạm vỡ của gã xé toạc mặt nước, lao như một mũi tên về phía đỉnh thác. Gã đã gần chạm đến bờ đá, nhưng một dòng xoáy bất ngờ đánh úp, hất gã văng trở lại, rơi xuống mặt nước tạo thành một tiếng tõm nặng trịch. Thấy thế cá mè vội vàng bơi vào một góc khác, tìm kiếm một điểm nhảy có vẻ an toàn hơn. Chú tính toán từng ly từng tí, căn gió đo dòng, rồi mới tung mình. Nhưng những con sóng dữ dằn đã nhanh hơn suy nghĩ của chú. Một dòng xoáy khổng lồ từ dưới sâu cuộn lên cuốn lấy thân hình chú, kéo thẳng xuống tận đáy sông. Cá trôi vẫn không từ bỏ thói quen nhảy múa. Chú nhảy loạn xạ không theo một quỹ đạo nào. Kết quả là những cú lộn nhào liên tiếp, những cú văng mình không kiểm soát, khiến chú phải vật lộn mới có thể bơi trở lại bờ. Và cuối cùng đến lượt cá chép vàng. Chú lấy hết sức bình sinh dù biết mình yếu ớt vẫn dũng cảm phóng mình lên. Nhưng cũng giống như những người bạn khác, chú bé nhỏ không thể chống lại sức mạnh của thiên nhiên. Dòng thác cuồn cuộn như một bàn tay vô hình, quật chú thẳng xuống tận đáy. Nước tràn vào mang, khiến chú ho sặc sụa, vảy cá lấm lem bùn đất. Sau lần thất bại đầu tiên, tất cả cá đều mệt mỏi và chán nản. Họ nhìn nhau lắc đầu, chẳng ai nói một lời, rồi lặng lẽ bơi về những ngách đá, ẩn mình chờ đợi. Thất bại không khiến cá chép vàng nản lòng, ngược lại càng bùng lên trong chú một ý chí sắt đá. Khi những người bạn khác đã về nhà, vùi mình trong giấc mộng chán nản, cá chép vàng lại một mình bơi ngược dòng, tìm tới một con suối nhỏ. Nước suối lạnh buốt và xiết hơn dòng sông lớn, nhưng chú cá bé nhỏ không hề nao núng, chú cứ thế cặm cụi bơi ngược dòng. Có những lúc dòng nước mạnh quá, cuốn chú quay trở lại, nhưng chú lại vùng vẫy lấy hết sức bình sinh để tiến về phía trước. Chú không chỉ tập bơi ngược dòng mà còn tập nhảy qua những gành đá. Mỗi lần nhảy chú lại dùng toàn bộ sức lực lấy đà thật mạnh. Những lần đầu chú bị hụt, bị trượt, bị đá cứng cứa vào người. Vây rách, thân chảy xước, thậm chí có những lúc chú kiệt sức và chỉ có thể nằm im dưới đáy. Nhưng chỉ vài giây sau chú lại bơi lên, lại lấy đà, lại thử lại. Cứ như vậy ngày qua ngày, dù những vết thương cũ chưa kịp lành, những vết thương mới lại xuất hiện. Thân hình chú gầy đi, nhưng sức mạnh và sự dẻo dai thì tăng lên gấp bội. Ánh mắt chú không còn là ánh mắt buồn bã, mà là ánh mắt kiên định, sáng ngời.
Chú biết chỉ có sự khổ luyện mới có thể giúp chú chinh phục được vũ môn, biến giấc mơ hóa rồng thành hiện thực. Sau chuỗi ngày tháng miệt mài rèn luyện, một ngày kia, cá chép vàng trở lại dòng sông lớn. Cả nhóm cá chấm, cá mè, cá trôi lại tụ tập. Lần này chúng không thử nữa vì đã thất bại thêm vài lần rồi. Duy nhất chỉ có cá chép với ánh mắt rực lửa không hề chùn bước. Chú bắt đầu bơi thẳng về phía vũ môn. Thác nước vẫn cuồn cuộn, hung dữ gấp vạn lần những con suối mà chú đã luyện tập. Cá chép lao mình vào dòng nước xoáy như một mũi tên xé gió. Sóng vỗ, dòng xiết, nhưng chú vẫn tiến lên. Mỗi cú quẫy đuôi của chú giờ đây không chỉ có sức mạnh mà còn có sự dẻo dai. Chú không còn loạng choạng, không còn bị dòng nước cuốn đi. Đã 3 lần chú nhảy lên, đã 3 lần thất bại, nhưng chú không bỏ cuộc. Lần thứ 4 chú lấy hết sức bình sinh, những chiếc vảy vàng của chú rực sáng trong ánh mặt trời, cả thân mình chú hóa thành một vệt sáng chói lòa. Chú nhảy vọt lên vượt qua những con sóng, những gành đá. Một cơn giông bất ngờ ập đến, sấm chớp giáng xuống, nhưng không làm chú nao núng. Với một cú quẫy đuôi cuối cùng, chú vượt qua đỉnh thác, chạm đến cổng vũ môn. Một tiếng sấm vang lên long trời lở đất, một luồng ánh sáng chói lòa từ trời cao giáng xuống, bao bọc lấy thân hình chú. Vảy cá vàng của chú dần biến đổi, hóa thành những chiếc vảy rồng sáng loáng. Râu rồng xuất hiện, những chiếc sừng thiêng mọc lên, và thân hình nhỏ bé giờ đây trở nên khổng lồ và oai vệ. Rồng vàng ngửa đầu lên trời, cất lên một tiếng gầm vang dội, rung chuyển cả non sông. Phun ra một luồng khói trắng huyền ảo, rồng vàng cất cánh, bay vút lên bầu trời xanh thẳm, bay về nơi ngự trị của các vị thần. Câu chuyện về cá chép hóa rồng từ đây được lưu truyền mãi mãi, trở thành biểu tượng cho sự kiên trì, nỗ lực và thành công viên mãn. Truyền thuyết cá chép hóa rồng là một bản hùng ca bất diệt về ý chí con người. Mỗi nhân vật trong câu chuyện là một hình ảnh phản chiếu của chính chúng ta. Cá chấm vạm vỡ kia tượng trưng cho những ai sinh ra đã có lợi thế, có nền tảng vững chắc, họ có thể bơi nhanh hơn, mạnh mẽ hơn người khác ngay từ vạch xuất phát. Cá mè tinh thông là đại diện cho tri thức, cho những người giỏi giang, luôn tính toán mọi đường đi nước bước. Và cá trôi vui vẻ kia là những tâm hồn lạc quan, luôn tìm thấy niềm vui trong cuộc sống. Nhưng cuộc sống không chỉ là những lợi thế, dòng đời luôn có những con thác, những gành đá. Cuộc chiến thực sự là với chính bản thân mình, đó là lúc chúng ta phải chấp nhận điểm yếu để hoàn thiện bản thân, như chú cá chép nhỏ bé đã làm. Chú không có sức mạnh, không có trí tuệ vượt trội, nhưng chú có một ý chí sắt đá, một niềm tin không bao giờ bị dập tắt. Và rồi khi thiên thời, địa lợi, nhân hòa hội tụ, những nỗ lực thầm lặng sẽ được đền đáp xứng đáng. Thác Vũ Môn sẽ không còn là một thử thách bất khả thi, mà là một cánh cửa mở ra một kỷ nguyên mới. Hãy rèn luyện, hãy kiên trì, hãy tin tưởng. Vì một ngày nào đó, khi chúng ta đủ mạnh mẽ, chúng ta sẽ vượt qua mọi giới hạn, hóa thành rồng, bay vút lên bầu trời vinh quang của chính mình. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.